Thưa quý vị, Snooze TV mang đến những bản tin quốc tế và Biển Đông nóng hổi, chính xác, đa chiều, cùng góc nhìn sắc bén về những diễn biến chấn động thế giới. Biển Đông, vùng biển mang trên mình cả sự sống còn của châu Á, lại một lần nữa bùng lên ngọn lửa căng thẳng. Trong đêm tối tĩnh mịch, những con sóng bạc đầu như chứng kiến một trận chiến không tiếng súng, nhưng nghẹt thở đến từng giây. Hai con tàu tiếp tế Philippines, Bacay và Malapas, rẽ sóng tiến về bãi cỏ mây, nơi binh sĩ đang cắm giữ trên con tàu mục nát từ Thế chiến II, biểu tượng cho ý chí chủ quyền không gì lay chuyển của Manila. Chuyến đi ấy không chỉ đơn thuần là vận chuyển lương thực, nước ngọt, nó là sợi dây sinh mệnh, là lời khẳng định, chúng tôi không rời bỏ chủ quyền của mình. Nhưng bầu trời đêm nay không hiền hòa. Radar trên tàu báo động liên hồi khi hai chấm sáng khổng lồ, tàu cảnh sát biển Trung Quốc, đang áp sát từ phía trước. Chỉ vài phút sau, thêm 9 tàu dân quân biển lao tới, dàn thành vòng cung, khóa chặt Bacay và Malapas. Những ngọn đèn pha công suất lớn dọi thẳng vào buồng lái, khiến thủy thủ Philippines lóa mắt, tay run lên trên bánh lái. Còi hú in ỏi, loa phóng thanh gào thét bằng tiếng Hoa và tiếng Anh. Các anh đang xâm phạm lãnh hải Trung Quốc, lập tức quay đầu. Nhưng đáp trả lại chỉ là giọng dõng dạc của sĩ quan Philippines. Đây là vùng đặc quyền kinh tế của chúng tôi. Chúng tôi sẽ không lùi bước. Tình huống tiến thoái lưỡng nan siết chặt từng người lính trẻ. Nếu rút lui, họ sẽ mang nỗi nhục mất chủ quyền. Nhưng nếu tiến lên, nguy cơ bị húc chìm, bị vòi rồng cuốn phăng khỏi bung tàu là rất thật. Từng mét tiến về bãi cỏ mây giống như đi trên lưỡi dao bén, nơi chỉ cần một sai sót nhỏ là thảm họa ập xuống. Trên bung, mồ hôi chảy dọc gương mặt rám nắng, ánh mắt họ căng thẳng nhưng bùng cháy niềm kiêu hãnh. Đúng lúc vòng vây siết lại, tưởng như mọi hy vọng sắp tắt, tín hiệu radar mới xuất hiện từ hướng đông nam. Một khối thép khổng lồ lao đến với tốc độ hành trình cao, tàu khu trục lớp Arleigh của Hải quân Mỹ. Giọng nói rắn rỏi vang trên vô tuyến. Các tàu Trung Quốc giữ khoảng cách an toàn, không được phép hành động nguy hiểm. Chỉ vài từ ngắn gọn nhưng như tiếng sấm, làm thay đổi cục diện. Trên bung Bacay, binh sĩ Philippines òa lên trong xúc động. Một người sau này kể lại, khi ánh đèn từ tàu Mỹ dọi xuống, chúng tôi cảm giác như có một người Anh khổng lồ đứng ngay phía sau. Nhưng căng thẳng chưa hề giảm đi. Trung Quốc lập tức đáp trả, khẳng định đây là lãnh hải của mình và yêu cầu tàu Mỹ rời đi. Dân quân biển vẫn áp sát, vòi rồng phun trắng xóa, laser lia chói mắt vào cabin, không khí đặc quánh, căng như dây đàn trước giờ đứt. Mỹ buộc phải nâng mức cảnh báo. Trực thăng MH-60R Seahawk vút lên từ bung, tiếng cánh quạt rít gào xé toạc màn đêm. Cùng lúc, UAV cỡ nhỏ quần đảo trên cao, chụp ảnh, ghi hình mọi hành động khiêu khích. Trên bung tàu Mỹ, hệ thống tác chiến điện tử SLQ-32 được kích hoạt. Những anten xoay vòng phát ra luồng xung mạnh mẽ. Ngay lập tức, các thiết bị vô tuyến và laser của phía Trung Quốc bắt đầu nhiễu loạn, chập chờn. Pháo sáng mù mịt bị che khuất bởi nhiễu quang học, liên lạc giữa các tàu dân quân gián đoạn. Lần đầu tiên, ưu thế số lượng của Bắc Kinh bị lung lay trước sức mạnh công nghệ Mỹ. Tranh thủ khoảng trống, Bacay và Malapas tăng tốc, tiến gần bãi cỏ mây. Nhưng Trung Quốc không chịu lùi bước. Một tàu cảnh sát biển bật còi hú, vòi rồng phun dữ dội, cuốn ngã vài thủy thủ Philippines. Ngay lập tức, trực thăng Seahawk hạ thấp độ cao, phát loa đanh thép. Nếu tiếp tục hành động hung hăng, Hải quân Mỹ sẽ triển khai biện pháp điện tử mạnh hơn. Cảnh báo này buộc phía Trung Quốc phải nới lỏng vòng vây, dù họ vẫn không rút hẳn. Cuộc đối đầu kéo dài hàng giờ, ánh đèn pha, tiếng còi, tiếng loa, tiếng trực thăng hòa vào nhau thành bản nhạc hỗn loạn. Trên bung tàu Mỹ, sĩ quan tác chiến gõ lệnh liên tục, mắt không rời khỏi màn hình radar. Trên tàu Philippines, những đôi tay chai sạn siết chặt dây cáp, ánh mắt đỏ ngầu nhưng kiên định. Họ biết, từng hòm gạo, từng can nước ngọt đang chở trên tàu chính là niềm tin, là sức sống của đồng đội trên bãi cỏ mây. Cuối cùng, dưới sức ép công nghệ và sự hiện diện răn đe của Mỹ, các tàu Trung Quốc dần giãn đội hình. Một số lùi về vòng ngoài, số khác giảm tốc độ. Bacay và Malapas tận dụng thời cơ áp sát bãi đá. Khi neo tàu thành công, từng thùng hàng được chuyển tay lên bung tàu mắc cạn. Binh sĩ Philippines ôm chặt nhau trong niềm xúc động nghẹn ngào. Họ đã hoàn thành nhiệm vụ, bất chấp mọi hiểm nguy. Nhưng đó không phải là dấu chấm hết. Giới quan sát quốc tế ngay lập tức lên tiếng. Nhật Bản và Úc tuyên bố ủng hộ sự can dự của Mỹ,
đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc về hành động hung hăng của Trung Quốc. Trên trường quốc tế, hình ảnh Biển Đông lập tức phủ sóng, trở thành minh chứng rằng tranh chấp tại đây không còn chỉ là vấn đề khu vực, mà là bàn cờ toàn cầu, nơi tuyến đường thương mại trị giá hơn 3.000 tỷ USD mỗi năm, treo lơ lửng giữa hợp tác và xung đột. Với binh sĩ Philippines, khoảnh khắc nhìn quốc kỳ tung bay trên buông tàu mục nát chính là lời nhắc nhở rằng, dù nhỏ bé, họ vẫn đứng vững trước sức ép khổng lồ. Một người lính trẻ chia sẻ, chúng tôi có thể thiếu nước, thiếu lương thực, nhưng chúng tôi không bao giờ thiếu niềm tin vào chủ quyền. Đêm đó, Biển Đông lặng lại. Nhưng ai cũng hiểu, sự lặng yên chỉ kết thúc bản tin. Hình ảnh cuối cùng hiện lên là lá cờ Philippines tung bay giữa biển trời mịt mù, dưới bóng con tàu gỉ sét, nhưng vẫn hiên ngang như pháo đài bất khuất. Những người lính gương mặt sạm đen vì nắng gió, mắt còn đỏ vì khói vòi rồng, nhưng nụ cười rạng rỡ khi tiếp tế thành công đã nói thay tất cả. Họ không lùi bước. Thế nhưng sau niềm vui ấy là một dấu hỏi rợn người. Trung Quốc liệu có để yên? Hay đây chỉ mới là khúc dạo đầu cho một màn đối đầu khốc liệt hơn, nơi súng đạn thực sự có thể vang lên? Liệu Mỹ sẽ tiếp tục can dự đến đâu khi chỉ một quyết định sai lầm cũng đủ thổi bùng ngọn lửa chiến tranh trên toàn Thái Bình Dương? Biển Đông vẫn gầm gào trong sóng dữ, và trong màn đêm đen, không ai biết chắc liệu ngày mai sẽ là một bình minh yên ả, hay là khoảnh khắc cả khu vực bùng nổ thành cơn bão lửa kinh hoàng. Bản tin của chúng tôi xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo với nhiều thông tin nóng hổi và kịch tính hơn.